chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với anh em một cái mẹo vặt mà chúng ta cũng rất hay gặp trong cuộc sống. Ở đây thì mình có một chiếc máy tính xách tay và đi kèm vào đó thì chúng ta sẽ có một cái đế tản nhiệt. Cái đế này thì nó rơi khoảng 150.000. Và sau khi mình dùng một thời gian ấy thì mình phát hiện ra là nó có bị một cái mà có lẽ là nhiều cái đế rất hay gặp, đó chính là những cái đế nhựa như này, nó bị gãy này. Hôm nay chúng ta sẽ thử khắc phục và hàn thử nhựa cái đế chân của laptop xem như thế nào nhé. Ok. Thực ra ngoài cái đế nhựa này thì mình vẫn có một cái đế khác, đó là một cái đế sắt như này. Đây, cái đế sắt này. Cái đế này thì đặc điểm nó cũng cứng cáp hơn, nhưng mà cái này thì mình vẫn thích dùng cái này hơn, tại vì nó có cái phần lưới này thì nó sẽ hút gió hơn, tốt là cái phần này. Phần này cái hút gió nó chỉ có hai cái này thôi, cái này thì cái khoang này nó sẽ rộng hơn, nên mình vẫn thích dùng cái này. Rồi quay trở lại với chủ đề chính ngày hôm nay, đó chính là chúng ta sẽ hàn cái này. Cái này trước đây thì mình đã hàn một lần rồi. Trước đây mình dùng cái keo này hàn này. Trước đây mình dùng cái keo mà có hình cô gái này, 502 cô gái, đây chính là cái lọ này. Cái này hàn thì cũng hàn được đấy, hay gọi là keo con voi đấy, hàn thì hàn được, nhưng mà cái này nếu mà hàn không mình chỉ chấm vào đây này thì nó sẽ dùng khoảng lắm được mấy ngày nó cũng tiếp tục nó bung ra. Và mình có một đợt mình dùng hàn này mình đã sử dụng cái này. Cái này là những cái ghim, cái này những cái ghim văn phòng đấy, cái ghim mà chúng ta dập giấy ấy đó. Thì sẽ sao dùng những cái ghim này để làm gì? Thì cái ghim này mình dùng để gọi là làm xương cho cái hàn nhựa này. Thường thì hàn nhựa thì anh em muốn nó khỏe, tại khi mà chúng ta hàn đính như này thì muốn nó khỏe chắc thì chúng ta sẽ phải làm thêm phần xương, phần cốt cho nó, bằng cách là anh em sau khi bôi dính vào đây này, mình sẽ đắp những cái xương sắt lên như này, những màu ghim như này đó, đây cái màu này thì nó sẽ giúp là khi mà cái lực mà cái này nó bị mình đè cái máy tính như này thì nó sẽ có những cái cốt sắt này nó sẽ giằng, cái lực nó không bị đẩy thẳng vào cái chỗ này, nó bung tiếp và nó sẽ dàn ra hai bên. Nó như kiểu cái xương mà trong kỹ thuật thi công xây dựng người ta gọi là bê tông cốt thép ấy. Tại vì cái chân mà chúng ta đổ bê tông thì chúng ta sẽ đan những lõi sắt như này để nó dàn cái lực ra, nó tránh bị vỡ. Đây là cái hàn bằng keo 502 nhé, mình chia sẻ luôn. Đấy, chúng ta sẽ gia cố bằng cái xương này. Anh em cứ đắp xương quanh chỗ này, ở những cái chỗ như này nữa này đó. Tất nhiên đắp này thì nhìn cái thẩm mỹ nó sẽ xấu, nhưng mà nó sẽ cực kỳ cứng cáp luôn đó. Đấy, mình sẽ đắp xương những cái chỗ này nữa này đó. Anh em cứ bóc những cái ghim quần móc, ghim cây dập ghim quần văn phòng ấy đó. Đấy, nhưng ngày hôm nay thì mình không sử dụng cái phương pháp mà dùng keo 502 này nữa. Hôm nay mình sẽ sử dụng một cái là keo AB đó. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái keo AB nhé. Rồi ở đây mình có loại keo AB. Keo AB thì trên trường nó có mấy loại đấy, anh em phân biệt đây. Có keo một chiếc mình mua nhầm keo AB này. Cái này cũng là keo AB này, hoặc là Eprocific. Cái này cũng là keo AB này, nhưng mà AB là AB 302, giống như cái keo này, keo 502 này. Cái 02 này thì nó dán nhựa, còn cái mà AB này thì nó chủ yếu để hàn sắt nha anh em. Keo là keo gắn sắt, này keo là keo gắn nhựa này. AB xanh đỏ này đó, giống cái keo 502 này. Mình sẽ dùng cái loại này và mình sẽ hàn cái này nhá. Cái AB này trước mình đã hàn rất nhiều thứ rồi. Đây ví dụ như là một cái mối hàn của cái AB trước mình làm rồi này anh em này. Đây là một cái chân nhện cho máy ảnh, thì trước mình có hàn thử đây anh em này. Cái này nó hàn cái nhựa này rất là ngon luôn này, nó chảy ra này, nó chảy ra thành sữa luôn đó, rất là chắc chắn luôn. Đây là cái mối hàn của keo AB nhá. Hôm nay mình sẽ tiếp tục dùng AB để mình hàn cái này đó. Rồi đầu tiên là mình sẽ dùng một cái miếng sắt như này. Anh em phải dùng miếng sắt nhá, nếu dùng miếng nhựa này thì nó sẽ chảy cái này mất, nên chúng ta sẽ phải dùng miếng sắt như này, hoặc là một cái miếng vỏ lon. Rồi và đi kèm với các lọ keo AB chúng ta sẽ có một cái này, nó có một cái đầu để như cái xẻng xúc cơm ấy. Cái này giúp để chúng ta sẽ trộn keo nhá, mình toàn dùng cái này thôi. Và anh em dùng quay sắt được, đây cứng này. Rồi
để cái keo AB để mua ở đâu thì nói chung là mình cứ ra cửa hàng Kim Khí, cửa hàng tiện ích. Nhưng mình toàn đặt ở trên Lazada và Sen Đỏ, đúng rồi, Lazada, Sen Đỏ, Shopee. Cái này tuyết này như rơi khoảng 20.000, 10.000 một tuyết. Thường nó sẽ bán combo là hai cái này phải đi liền với nhau nhé, là 20k. Cứ đặt lên Shopee, Lazada, search cái keo AB này, search ra và mua về. Đó. Thì cái keo này thì nó có tác dụng như nào? Nó là hai hỗn hợp hai loại keo epoxy với nhau này. Đây, cái AB đầu tiên là cái AB, cái keo A, chữ A này. Đó. Cái này là một cái dung môi này. Còn cái B này nó là một cái epoxy, nó sẽ hơi một đục hơn. Đó. Đây là hai cái này bình thường thì rất là khó đông, nhưng mà nếu trộn với nhau lại thì nó sẽ thành một cái hỗn hợp đông cực kỳ là khó chịu luôn, nó sẽ đông rất là chắc. Nên vì sao nó là cái AB thế, nó là hai cái tuyếp pha với nhau và thời gian khô thì nó sẽ tầm khoảng 4 tiếng nó sẽ khô cực kỳ chắc luôn. Nếu mà để 24 giờ thì nó cứng thành như kiểu chúng ta hàn nhựa luôn đấy, được không? Đó, thì mình sẽ đây, anh em trộn đều lên như này nhá. Đó, mình sẽ tiến hành là hàn luôn vào cái miếng này. Đầu tiên anh em sẽ đắp cái lõi trong của nó trước nhá, mặt trong của nó trước này. Đấy, cái mặt trong này. Đấy, chúng ta sẽ đắp mặt trong nó trước. Rồi, chúng ta sẽ ép hai cái mặt này với nhau. Đấy, ép chặt hai mặt này với nhau nhé. Đấy, sau mình sẽ đắp thêm một cái lớp keo ở ngoài. Đó. Đó, đây chính là cái lớp mà sau khi mình đắp xong keo này. Đấy, cái keo mình trộn này. Đó. Cái này thì thời gian khô của nó rất là lâu, mà khi nó đã khô thì nó sẽ rất là cứng luôn nhá. Mình sẽ phải để ít nhất là 4 tiếng đồng hồ đấy. Đó. Cái này lâu thì chúng ta để 24 giờ. Đó. Đấy, nghe chưa? Rất là cứng cáp luôn. Và bình thường nếu mà chúng ta dán kiểu AB như này thì nó cũng sẽ là rất là chắc. Nhưng mà để cẩn thận hơn ý, theo kinh nghiệm của mình ý, và đặc biệt là những cái phần chịu lực như này, chúng ta sẽ phải gia cường bằng cái ghim này nhá. Đây chính là cái ghim trong cái ghim này, cái này này. Đó. Đó, cái này. Rồi, rồi. Đó. Sẽ đắp những cái xương này lên này. Đấy, chúng ta sẽ đắp như này lên này. Đấy. Rồi. Nó sẽ cực chắc luôn anh em. Mình đi thêm một lần keo nữa nha. Còn anh em phủ một cái lớp này cũng được rồi. Rất là chắc luôn.
2,000 years later. Rồi, như vậy sau mình để cái này khoảng 4 tiếng đồng hồ để chúng ta xem kết quả của nhúng hàn bằng cái keo AB loại xanh đỏ xem như thế nào nhé. Đây, sẽ dí sát cho anh em xem cho nó rõ này. Đây, cái phần xương này mình đắp cái này nó không có keo, nó không dính vào anh em này. Còn những cái mà nó có keo nó sẽ dính rất là chắc luôn này. Đây chính là cái đầu mà mình dùng để chiên xương vào này. Đấy, xương nó chính là những cái này này, cái ghim này thôi. Đây, anh em thấy keo nó ra, nó sủi ra cái bọt trắng này. Đó. Giống nhiệt giống cái lúc này cái chân máy ảnh ấy, nó cũng thế này. Đây. Cái keo này nó hàn nhựa thì nó chắc vô đối luôn. Đây, anh em thấy đằng sau này. Đó. Đây rất là chắc luôn rồi. Mới để có 4 tiếng thôi. Đó. Chắc lắm anh ạ, như kiểu hàn luôn. Bây giờ mình sẽ đặt thử máy tính lên nhá, để chúng ta test cái độ cứng của cái này. Mùi hàn này rất là cứng luôn này. Đó. Mình rang thêm những cái xương này nữa thì bảo đảm nó trâu bò luôn. Rồi lấy máy tính thì thử. Bây giờ mình sẽ đặt cái chiếc máy tính này lên nhé. Đó. Đây. Đó. Thử cho anh em test xem cái độ cứng của nó này. Nó có 4 tiếng thôi. Đấy, rất là chắc chắn luôn. Đấy, này. Các anh em muốn chắc nữa thì mình có thể đắp toàn bộ cái xương đây, nhưng mà thực ra mình chỉ cần đắp một phần đấy thôi. Tại cái phần này nó sẽ chịu nhiều lực, thì mình đè cái máy tính này lên này, thì cái phần này nó sẽ chịu lực rồi. Hoặc là mình đắp ở mặt sau này cũng được này. Đó. Nếu mà muốn chắc chắn. Còn muốn thẩm mỹ hơn thì mình có thể lấy một cái lớp keo mình phủ lên, mình che cái phần xương này này. Mình có thể lấy một ít cái phần chảy này đắp cho nó gô, nó thành một cái gờ ấy. Còn nếu mà để thường ngày thì nó cũng đã dùng rồi, nhưng mà nhìn nó sẽ rất là xấu. Còn nếu mà thẩm mỹ thì mình sẽ phủ thêm một lớp nhựa ở đây này, che đi cái phần xương này. Đấy, nó cũng sẽ chắc hơn. Đó. Rồi, như vậy ngày hôm nay thì mình đã hướng dẫn anh em cách xử lý, cách hàn nhựa, và đặc biệt với những cái chi tiết nhựa của máy tính như này. Đây, một cái giá đỡ tản nhiệt cho laptop bằng keo AB. Đó. Một cái tip mình nghĩ rằng nó sẽ rất là phù hợp với trong trường hợp mà anh em sửa chữa những đồ dùng cho nhà, đặc biệt là cái đồ nhựa trong gia đình thì nó rất là nhiều. Lưu ý là chúng ta đắp thêm những cái xương này. Đó. Sau một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Nếu thấy video hay và các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Đấy. Dùng luôn.